Thưa anh chị, sau đây em xin trình bày về phần precon. Thứ nhất là về đối tượng bệnh nhân mục tiêu thì em sẽ lựa chọn đó là bệnh nhân tăng huyết áp chưa kiểm soát với cả phối hợp đôi. Bác sĩ mà em lựa chọn lần này để làm côn đó là bác sĩ Việt. Thì bác sĩ Việt là bác sĩ ngồi phòng khám dịch vụ tại Viện Tim mạch Quốc gia. Bác sĩ có về mức độ ủng hộ thì là bác sĩ đã ủng hộ sản phẩm exforge. Tuy nhiên là bác sĩ thì vẫn còn cũng đã từng nghe về exforge CT nhưng mà chưa có sử dụng sản phẩm exforge CT. Và hiện tại thì bác sĩ điều trị hiện tại của bác sĩ trên các bệnh nhân này thì bác sĩ thường lựa chọn là bác sĩ phối hợp thêm một viên nữa trên nền cái điều trị mà bác sĩ hay dùng. Chẳng hạn như bác sĩ phối hợp thêm một viên lợi tiểu cho bệnh nhân. Thông điệp mà em sẽ sử dụng để thuyết phục bác sĩ đó là exforge HCT là viên phối hợp bộ 3 đầu tiên và duy nhất hiện nay đem đến hiệu quả hạ áp vượt trội cũng như là giúp cho bệnh nhân tăng tuân trị. Các câu hỏi có thể xảy ra thì em nghĩ rằng là bác sĩ sẽ cảm thấy có thể là hài lòng về cái tính tuân trị khi mà với 3 thành phần trong một viên. Tuy nhiên là sẽ lo lắng về những tác dụng phụ của exforge HCT như là những tác dụng phụ hay gặp có thể là rối loạn chuyển hóa hoặc là về hạ áp quá mức hoặc là về bệnh nhân bị phù. Thì em sẽ sử dụng hồ sơ an toàn của exforge HCT để giải đáp những câu hỏi này. Sau đây em xin được bắt đầu câu của mình. Dạ, em chào anh Việt ạ. Chào cô. Dạ, anh ơi, hôm trước là bên em có tổ chức một buổi sinh hoạt khoa học ở tại khoa mình ấy. Thì hôm đấy thì anh Việt lại có việc bận nên anh không tham gia. Thì hôm nay em xin phép anh Việt khoảng 3 phút đấy. Em muốn trao đổi với anh về một đối tượng bệnh nhân bị tăng huyết áp độ 2 mà chưa kiểm soát được đôi, đúng không anh? Okay. Thưa anh là em được biết là anh ngồi phòng khám và gặp rất nhiều các case bệnh nhân đấy. Thì không biết là anh có hay gặp những bệnh nhân mà bị tăng huyết áp mà chưa kiểm soát với phối hợp đôi không ạ anh? Có con số tỷ lệ phải lên là 40%. Thế thôi ạ. Thế thì không biết là trong trường hợp đấy thường hướng xử trí của anh cho bệnh nhân là như nào ạ? Nếu mà phối hợp đôi mà anh chưa kiểm soát được thì anh phải tăng liều nhé. Dạ vâng. Có nghĩa là anh sẽ ưu tiên là tăng liều. Đúng rồi. Vâng. Còn nếu mà tăng liều rồi mà bệnh nhân vẫn chưa kiểm soát được thì bắt buộc phải thêm một thuốc 3 nữa. Dạ vâng. Có nghĩa là cái hướng lựa chọn ưu tiên của anh sẽ tăng liều trước, sau đó mới phối hợp thêm thuốc, đúng không ạ? Thế thì không biết là trong những cái trường hợp mà khi mà anh tăng liều lên như vậy thì bệnh nhân có cảm thấy gặp khó khăn trong vấn đề dung nạp thuốc không ạ? Lượng tăng lên có, tại vì đúng rồi, mình tăng liều lên thì chắc chắn là ngoài cái tác dụng chính nó còn tăng các tác dụng phụ nữa. Dạ vâng. Nên đó là một cái vấn đề anh đang e ngại. Dạ vâng. Thì em cũng đồng ý với anh rằng là khi mà mình tăng thêm liều cho bệnh nhân ấy, thì cũng kéo theo cái sự tăng nguy cơ về tác dụng phụ. Và bên cạnh đó thì bên em có một cái tổng hợp gần đây cho thấy rằng là đến gần 1/3 bệnh nhân có đến 1/3 bệnh nhân cần từ 3 thuốc trở lên để có thể là được huyết áp. Có nghĩa là bây giờ càng ngày càng có nhiều bệnh nhân cần từ 3 thuốc trở lên là có thể kiểm soát huyết áp. Và khi mà mình phối hợp thêm một thuốc từ 3 vào thì chẳng những sẽ đối với bệnh nhân mà chưa tăng liều tối đa thì sẽ giúp bệnh nhân tránh được cái nguy cơ tăng liều của thuốc cũng như là tăng thêm một cái cơ chế nữa có thể kiểm soát được huyết áp cho bệnh nhân, đúng không ạ? Vâng, như vậy thì anh có công nhận với em rằng là việc khi mà mình phối thêm thuốc sẽ đem đến cho bệnh nhân nhiều lợi ích, đúng không anh? Thêm thưa anh Việt là không biết là khi mà anh lựa chọn giải pháp điều trị tăng huyết áp cho bệnh nhân thì thường anh hay quan tâm đến tiêu chí nào ạ? Cái tiêu chí mà anh quan tâm đó là thứ nhất là chắc chắn là phải kiểm soát huyết áp rồi. Cái nữa là phải an toàn, ít tác dụng phụ. Dạ vâng. Đấy là hai yếu tố chính mà anh quan tâm. Vâng, thì qua những thông tin mà anh Việt vừa chia sẻ thì em hiểu rằng là anh đang quan tâm đến giải pháp điều trị tăng huyết áp cho bệnh nhân vừa hiệu quả, vừa an toàn, tăng tuân trị cho bệnh nhân, cũng như là sẽ bên cạnh cái việc là anh tăng liều cho bệnh nhân thì là bọn em có một sản phẩm mà có thể đáp ứng được những cái các mục của anh Việt, đó là viên exforge HCT là viên phối hợp bộ 3 đầu tiên và duy nhất hiện nay anh ạ. Đó là sự phối hợp trên nền của viên exforge với các hoạt chất là valsartan, amlodipine và hypochlorothiazide thì sẽ giúp cho bệnh nhân có thể kiểm soát được huyết áp một cách an toàn và mạnh mẽ. Dạ vâng. Thưa anh Việt là bên em thì có một nghiên cứu là nghiên cứu can hô tiến hành trên 2.271 bệnh nhân và trong nghiên cứu này thì bệnh nhân được chia ra làm 4 nhóm. Trong đó ở nhóm bệnh nhân thứ tư thì bệnh nhân sử dụng phối hợp 3 của exforge HCT với 3 thành phần như anh thấy ạ, và so sánh với các nhóm khác bệnh nhân sử dụng phối hợp đôi như là amlodipine valsartan hay là valsartan HCT và hay là phối hợp đôi amlodipine HCT thì ở chỉ sau 2 tuần
ở nhóm bệnh nhân sử dụng exforge CT đã ghi nhận giảm đến 30 mm thủy ngân, và mức giảm này là cao hơn so với các nhóm phẫu thuật khác. Ngoài ra thì exforge CT đã được chứng minh làm giúp cho hạ huyết áp ở mọi mức độ tăng huyết áp. Cụ thể là đối với những bệnh nhân bị tăng huyết áp nặng với huyết áp tâm thu trên 180 mm thủy ngân, thì bệnh nhân làm giảm đến 56 mm thủy ngân và bệnh nhân đạt được những mục tiêu. Thưa anh, thì đó là những con số về cái mức độ hạ áp của exforge CT. Thì anh có công nhận với em rằng exforge CT đem đến hiệu quả hạ áp là vượt trội so với tôi không ạ? Đấy, những con số của em khá là ấn tượng. Dạ vâng. Ngoài ra thì bọn em cũng có đầy đủ những cái thông tin về cái tính an toàn của exforge CT, như là cái tỷ lệ hạ áp quá mức hay là phù không cao hơn so với các phẫu thuật đôi khác. Vậy thì em rất là mong muốn là anh Việt có thể cân nhắc về việc sử dụng exforge CT cho những bệnh nhân mà chưa kiểm soát được phẫu thuật đôi của anh. Dạ vâng, vừa giúp cho bệnh nhân có thể hạ áp được hiệu quả, vừa giúp cho bệnh nhân có thể cải thiện được cơn trị với việc dùng một viên duy nhất trong ngày. Một viên của em khá là tiện. Dạ vâng. Thì không biết là anh Việt có còn băn khoăn gì về sản phẩm thì em mong anh chia sẻ thêm cho em. Sở exforge CT của em là khối bộ 3. Dạ vâng. Có cái thành phần dơ tiểu trong đấy. Dạ vâng. Thì anh có một số cái câu hỏi đặt cho em. Dạ. Thứ nhất là 3 thuốc trong một viên thì anh lo ngại về vấn đề hạ huyết áp quá mức cho bệnh nhân. Cái thứ hai là có lượng tiểu. Anh ngại về cái vấn đề là ảnh hưởng lên chuyển hóa là hạt kali máu. Dạ vâng. Và cái nữa là cái sản phẩm này của em nó có những mức liều nào nhỉ em nhỉ? Dạ vâng. Thưa anh là em xin phép được trả lời từng câu một. Thứ nhất là nói nghe về mức liều thì em cũng xin được nhắc lại là bọn em có 2 hàm lượng, đó là 5 160 12,5 và 10 160 12,5. Có nghĩa là hàm lượng của van sạc tăng là 160 mg và của hypochlorothiazide là 12,5 mg ở cả hai hàm lượng, và của amlodipine là 5 hoặc là 10 mg để anh Việt lựa chọn ạ. Nếu anh thấy thế thì có vẻ là hơi khó chỉnh liều. Dạ vâng. Thì thưa anh là về em xin trả lời trước về vấn đề chỉnh liều anh ạ. Thì anh có thể cân nhắc là sử dụng exforge CT ở những bệnh nhân mà chưa kiểm soát về phối hợp đôi. Thì đối với những bệnh nhân mà chẳng hạn như là ở cái mức liều tương đương với exforge hàm lượng 10 160 ấy, em có thể chuyển sang exforge CT hàm lượng 10 160 12,5. Em mình thêm HCT để cho bệnh nhân có thể thêm cái cơ chế kiểm soát cũng như là tăng cái hiệu quả kiểm soát huyết áp. Thế còn đối với việc là anh chuyển từ các cái nước liều khác sang exforge HCT ấy, thì bọn em có một cái nghiên cứu là nghiên cứu XA. Nghiên cứu này thì có so sánh trực tiếp giữa việc chuyển đổi từ các phối hợp đôi khác sang exforge HCT. Thì so với các phối hợp đôi khác, chẳng hạn như là chạy kênh canxi với ức chế men chuyển, hay là chạy kênh canxi với lợi tiểu, thì khi mà chuyển sang exforge HCT thì đều có thể đem đến cái hiệu quả hạ áp vượt trội hơn so với phối hợp đôi. Thế còn việc mà anh cân nhắc sử dụng liều thì em cũng xin nhắc lại là cái này có lẽ là mình sẽ áp dụng trên cá nhân hóa từng bệnh nhân, bởi vì là bọn em thì không chỉ có sản phẩm exforge CT, bọn em còn có Codiovang exforge. Codiovang bọn em có 2 hàm lượng là 80 12,5 hay là 160 25. exforge thì bọn em có 5/80 hoặc là 10/160. Thì với mọi mức độ tăng huyết áp của bệnh nhân thì em tin rằng là anh Việt đều có thể có những cái sự lựa chọn để anh có thể có được cái mức liều phù hợp cho bệnh nhân. Dạ vâng. Chẳng hạn đối với những cái mức liều mà cao nhất của các hàm lượng mà chẳng hạn như là chuyển từ các thuốc, em xin được hỏi chi tiết là ví dụ anh có bệnh nhân đang dùng phối hợp đôi nào mà anh muốn chuyển đổi sang exforge CT ạ, thì em chia sẻ cho em biết. Thì anh cũng đang dùng cái exforge của em đấy. Dạ vâng. Vâng, thì exforge mình chuyển sang exforge CT thì mình đã có rõ ràng lựa chọn rồi. Vâng. Không biết là anh có còn cân nhắc về cái của cái phối hợp đôi nào khác không ạ? Ngoài exforge của em thì anh còn dùng cả Twinstar nữa. Dạ vâng. Twinstar thì đối với hàm lượng là 80 năm thì nó tương đương với hàm lượng là 5 160 của exforge bên em. Tại vì em cũng biết là hàm lượng 80 của Telmisartan thì tương đương với 160 Valsartan. Thì anh có thể chuyển đổi sang 5 160 12,5 hoặc 10 160 12,5 với exforge CT tùy vào mức độ huyết áp của bệnh nhân đang kiểm soát được. Vâng. Thì em rất là mong là anh em mình có thể trao đổi thêm về cái từng cái trường hợp bệnh nhân cụ thể. Nhưng mà em tin rằng là với tất cả những cái gam hàng và những cái hàm lượng đa dạng của các sản phẩm điều trị tăng huyết áp của Novartis thì hàm lượng với 2 hàm lượng exforge CT mà anh đang có thì không hề khó trong việc anh chọn liều đâu anh ạ. Dạ vâng. Em cảm ơn các câu hỏi của anh Việt. Ngoài ra thì em xin quay lại với 2 thắc mắc của anh, có phải là anh hỏi về
cái HA quá mức. Đúng. Với lại cả giảm kali không ạ? Đúng. Dạ thưa anh, thì đối với trên tác dụng phụ là HA quá mức ý, thì bọn em trong nghiên cứu Excite thì bọn em xin lỗi, trong nghiên cứu Canho thì cái tỷ lệ HA quá mức gặp ở mức liều cao nhất 10, 3, 20, 25 chỉ là 1,5%. Dạ, thưa anh, thì con số này đi kèm là không gây ra những cái trường hợp nghiêm trọng như là nhập viện hay là có những cái trường hợp bệnh nhân bị tử vong, và cái tỷ lệ này chỉ là 1,5% với hàm lượng cao nhất, nên em mong anh Việt có thể cảm thấy yên tâm về cái tác dụng phụ là HA quá mức anh ạ. Vâng. Ngoài ra thì về cái tình trạng giảm kali máu ấy, thì anh có thể thấy là so với các nhóm phối hợp đôi khác thì ở nhóm sử dụng phối hợp 3 thì cái tỷ lệ này là không cao hơn so với phối hợp đôi. Bên cạnh đó là với hồ sơ an toàn bên em có thì cũng không có những cái trường hợp bệnh nhân bị tử vong hay là phải nhập viện. Dạ vâng. Và những cái trường hợp bệnh nhân của anh em nghĩ rằng là bệnh nhân cũng thường xuyên được kiểm soát những chỉ số hóa sinh ạ. Thì cái con số về tỷ lệ cái chỉ số về kali máu ấy, bệnh nhân thường xuyên được kiểm tra, chúng ta thể dễ dàng can thiệp được bằng cách cho bệnh nhân ăn chuối hoặc là bệnh nhân sử dụng thêm thuốc anh ạ. Vâng. Không biết là anh Việt có còn băn khoăn gì về sản phẩm nữa không ạ? Chắc là để anh thử dùng đã. Dạ Rồi có gì anh sẽ hỏi em. Vâng, thì thưa anh Việt, là em vừa trình qua những thông tin em vừa trình bày với anh thì anh có thể thấy rằng exforge ACT là một sản phẩm với phối hợp bộ ba sức mạnh đem đến hiệu quả hạ áp vượt trội cho bệnh nhân, hạ áp hiệu quả ở mọi mức độ tăng huyết áp, giảm đến 56 mm thủy ngân ở bệnh nhân trên 180 mm thủy ngân tâm thu, cũng như là an toàn cho bệnh nhân và giúp bệnh nhân tăng cân trị. Vậy thì em rất là mong anh Việt có thể thử sử dụng trên khoảng 2 bệnh nhân của anh trong tuần tới được không ạ? Ok, Cảm ơn anh. Thưa anh, là bên cạnh gam hàng điều trị tăng huyết áp rất là đa dạng mà Novartis đang có, thì bọn em có thêm sản phẩm điều trị bệnh nội tiết, đó là gan vớt mét trong điều trị đái tháo đường. Gan vớt mét giúp làm giảm thêm đến 1,1% HbA1c và giúp cho bệnh nhân, trên những bệnh nhân mà chưa kiểm soát về cảm metformin. Vâng, thì em mong là giờ tuần sau được quay lại gặp anh Việt thì anh em mình cùng trao đổi nhiều hơn về sản phẩm này anh nhé. Ok, cảm ơn Cúc nhé. Cảm ơn anh. Có dài quá không chị?